cháu hỏi, nhà bác nhiều táo như thế này bác có bán không? Cháu Có. muốn mua một ít để mang ra chợ ấy. Có. Cháu mua thì mua đi. Thế táo này bác bán bao nhiêu tiền một cân? Bác bán 20.000 một cân. 20.000 ạ? Thế bác bán cho cháu một gùi này, tí nữa cháu hái xong rồi bác cân cho cháu nhá. Hái đi xong rồi tí nữa mang về kia bác cân cho. Vâng, thế hái cây nào cũng được hả bác? Cây nặng đi. Vâng. Miễn là hái cây nặng đi. Vâng. Đấy, hái đi. Tí nữa mang về nhà mà cân. Dạ vâng ạ.
Bao tiền đấy bác? Ở đây 200. 200 ạ. Cháu cảm ơn bác nhá. Cháu về đây. Về à? Vâng ạ. Về nhá, mai lại lên nhá. Dạ vâng ạ. Mấy cân đi.
nước này ngon. Con hồng nó cũng ngon. Còn nào ngon nhỉ? Lấy 2 loại cho chị đi. Cái độ không thì có ăn được không? Em Không muốn ăn ăn được nhỉ? đâu. Ăn nhầm cân ạ. Cái này mình cũng 2 cân. tốt nhá. Mười mấy rồi. Em chọn cái mây đỏ mà cái lại mây trời. Những quả táo này mà làm ô mai chắc là cũng ngon lắm nhỉ. Mình sẽ để lại một ít để về làm ô mai rồi các bà mọc ăn dần. Trên. Hai cân đây chị ạ. Bao tiền đấy? Nó vẫn còn 5.000 chị. Vâng, cảm ơn luôn. Táo bao tiền một cân em? Cái bé thôi à? Vâng.
Cô đã chuyển tiền cho bên công ty chú Tuấn chưa? Vì hôm trước cháu có nói chuyện và trao đổi với chú ấy bảo là nếu mà công ty mình mà muốn hợp tác làm cùng chú ấy thì mình sẽ phải chuyển tiền luôn để còn làm ạ. Nếu không thì chú ấy sẽ hợp tác và làm với bên đối tác khác cô ạ. Hôm trước thì cô cũng đã gặp chú Tuấn rồi và chú cũng đã trao đổi công việc thì cô cũng đã chuyển cho chú số tiền đấy rồi. Mình chỉ còn chờ hôm nào mà gặp khách hàng ấy thì là mình ký hợp đồng thôi. Dạ vâng. Không may là mình cũng chuyển tiền cho dự án mới bên công ty chú Tuấn nên sang năm mới mình cũng không phải lo công việc cho công nhân nữa cô nhỉ? Công việc năm tới đây thì mình cũng không phải lo gì nữa. Thôi nhưng mà cũng may là cô bán số cổ phần đấy cho người quen chứ nếu mà người lạ chắc cô cũng không dám bán đâu. Cô an tâm đi vì bạn của cháu, bạn ấy cũng giỏi lĩnh vực này lắm. Cháu cũng tin chắc rằng bạn ấy sẽ giúp công ty mình phát triển hơn cô ạ. Con chào mẹ. Chào em. Con đã về Dạ. Vâng. Mẹ à, con cũng vừa mới xuống đây thì cũng nghe qua cái câu chuyện của mẹ với Linh. Thế mẹ lại bán cổ phần của công ty à? Đợt tới này công ty nhà mình với lại công ty của chú Tuấn ấy cũng nhận được một cái dự án rất là lớn. Cho nên là mẹ không đủ vốn để đầu tư vào cái dự án này. Mẹ lại phải bán đi một số cổ phần của công ty để đầu tư vào cái dự án này con ạ. Dự án của công ty chú Tuấn à? Thế mẹ đã kiểm tra chắc chắn cái dự án này chưa? Mẹ cũng đã kiểm tra kỹ cái dự án này rồi, không có vấn đề gì đâu con ạ. Mà cái dự án này cũng rất là tốt mà. Thế mẹ đã bán bao nhiêu % cổ phần của công ty mình mẹ? Mẹ bán đi 55% cổ phần, tổng giá trị là 50 tỷ. Sao mẹ bán cổ phần của công ty nhà mình nhiều thế? Mà mẹ có đùa con không đấy? Chuyện này đâu có đùa được. Mà mẹ bán 55% cổ phần của công ty mà mẹ không nói chuyện cho con biết. Mẹ bán cổ phần của công ty đi để mẹ đầu tư vào làm ăn chứ. Mẹ có mang tiền đi đâu mà con cứ phải dối lên như vậy. Nhưng mà mẹ ơi, bây giờ mẹ bán 55% cổ phần của công ty nhà mình đi như vậy thì mẹ mất cái quyền điều hành của công ty chứ còn gì nữa. Mà con nghĩ là mẹ chỉ bán một phần nhỏ thôi chứ, sao mẹ bán cổ phần của công ty nhiều như vậy? Mẹ làm ăn trên thương trường nhiều như thế rồi, mẹ phải biết vấn đề này hơn con chứ. Nhưng mà anh ơi, cái dự án đấy em và chú Tuấn kiểm tra rất là kỹ rồi. Nếu như mình mà ký hợp đồng rồi thì sau này lợi nhuận nó mang lại rất là nhiều anh ạ. Lợi nhuận thì con không biết là được đến đâu, nhưng mà mẹ bán số cổ phần của công ty nhiều như thế này, con nghĩ là mẹ sẽ mất trắng công ty đấy. Vớ vẩn, hợp đồng mẹ còn chưa ký đây này. Thế con muốn mẹ làm ăn thua lỗ à? Con về đây giúp mẹ hay là con trù ẻo mẹ đây? Con về đây không phải là chủ ẻo mẹ, nhưng mà mẹ có biết không, mẹ bán nhiều cổ phần của công ty như vậy thì có thể là mất trắng công ty đấy. Mẹ đầu tư mạo hiểm như thế, con nghĩ là quá mạo hiểm với mẹ. Mà anh ơi, anh an tâm đi, vì dự án này đích thân em với chú Tuấn đã kiểm tra rất là kỹ rồi nên anh không phải quá lo lắng như thế đâu ạ. Thôi, cô không nên nói gì ở đây nữa. Mà mẹ đã bán số cổ phần của công ty nhà mình cho ai và đã làm giấy tờ cho họ chưa? Giấy tờ thì mẹ làm xong rồi và tiền mẹ cũng đã nhận đủ rồi, không có vấn đề gì đâu con ạ. Đây, con xem đi. Đâu được con xem. Người mua cổ phần công ty nhà mình tên là Ngọc à? Mà công ty này tại sao con không biết nhỉ? Thì công ty của cậu ấy đang hoạt động ở nước ngoài mà, chứ có phải ở Việt Nam đâu mà làm sao con biết được. Mà cậu ấy đến công ty nhà mình mua cổ phần hay là ai giới thiệu cho mẹ? Thì cậu ấy là bạn thân của Linh, thế cho nên là mẹ mới dám bán nhiều thế chứ. Mà người lạ thì làm sao mẹ dám bán. À, bây giờ thì con cũng đã hiểu rồi mẹ. Chính cô đã đưa người đến đây để xúi giục mẹ tôi bán cổ phần của công ty đi để lấy tiền đầu tư vào công ty của chú Tuấn đúng không? Không phải đâu anh, dự án này là của cô với chú Tuấn, em chỉ là người đi kiểm tra thôi mà. Thái độ
Nhưng mà mẹ ơi, bây giờ mẹ bán đi 55% cổ phần của công ty nhà mình như vậy là nhiều quá, mẹ có biết không? Nhiều hay ít đấy là quyền của mẹ. Mẹ không cần con phải quan tâm. Bây giờ mẹ đã tin tưởng Linh như vậy rồi thì còn không biết nói câu gì nữa mẹ. Thôi được, nếu mà mẹ tin tưởng cô ta như vậy thì mẹ cứ làm việc với cô ta đi. Nếu sau này công ty có làm sao thì mẹ cũng không nên tìm đến con nữa nhé mẹ nhé. Tốt nhất là con về lo công việc công ty của con đi. Từ giờ trở đi con đừng có về đây để can thiệp vào công ty của mẹ nữa. Thôi cô ạ, cô cứ ngồi đi. Anh Sáng, anh ấy chưa hiểu về dự án của công ty mình thôi cô ạ. Sau này mình thành công thì mọi chuyện nó sẽ khác thôi cô ạ. Công ty còn đang là bao nhiêu là việc này. Cứ tưởng là con trai về đây giúp gì được cho mẹ. Nhưng mà mẹ làm cho mẹ thêm đau hết cả đầu. Thôi cô ạ, cô cứ bình tĩnh đi. Công ty có việc gì thì cháu sẽ hỗ trợ cô ạ. Từ giờ mình sẽ không quan tâm đến việc công ty của mẹ nữa. Lúc nào mẹ cũng tin chị Linh nhiều hơn mình. Mà có lẽ Tường nói cũng đúng. Bây giờ chị Linh ở với mẹ lâu như vậy thì chắc chắn là mẹ sẽ đặt niềm tin vào chị ấy nhiều hơn. Chỉ mong sao sau này mẹ cũng sẽ tin những gì mình nói là sự thật.
Chú, cái cát này chúng ta phải sàng qua chứ. Vâng, cái cát này nó lắm sỏi to quá rồi để sàng nữa. Vâng, thì chú cứ sàng cho cháu ấy nhá. Đúng rồi, cũng có nhiều sỏi to này thì xây này. Đúng rồi, cháu hỏi chút. Cái lượng xi còn nhiều không nhỉ? Còn khoảng hơn tấn nữa. Hơn tấn nữa. Thế được rồi, lúc nào mà xi gần hết ấy, thì chú báo với cháu nhé. Rồi, Để cháu báo với nhà cung cấp để báo cho cung cấp xi đến cho công nhân làm nhé. rồi. Tốt, chú làm việc đi nhé. Vâng, vâng. Rồi.
Tử Tiêu, em làm món gì đây? Anh thử đoán xem đấy là món gì? Em làm À, là mứt táo đấy anh ạ. đúng rồi. Anh nhìn thấy mứt táo đấy. Ồ, anh thử nhé. Nó có độ dai chưa anh? Cái vỏ có độ dai. Ở phía bên trong cũng đã ngấm ra đường rồi, ăn cũng ngon rồi. Ngon đó. Em thấy những quả táo rất là ngon nên là em muốn mang một ít về để làm mứt. Mà em cũng đã lấy hết hộp táo đi rồi đấy anh ạ. Cái này mình sẽ bỏ vào trong cái bình thủy tinh của mình bảo quản em ạ. Nhỉ? Vâng. Tí nữa nó nguội hẳn thì em sẽ cho vào nọ. Cái mứt táo của Tử Tiêu cũng hấp dẫn thật. Mứt gừng mình cũng để được lâu đấy Tử Tiêu nhỉ. Vâng. Bây giờ vẫn còn thơm. Cái mứt gừng thì bảo quản trong nọ thì như thế này thì để được lâu anh ạ. Bởi vì là cái đường em cũng sao khô rồi ấy. Mứt gừng thì sẽ để được lâu hơn là mứt táo. Mứt táo này nó có đường thì phải để được lâu. Vâng, với lại mứt táo thì không sao thì khô như kiểu là mứt gừng. Em phải thích đi. Món chè lam em vẫn thích đấy. Thời tiết đi nắng nặng như thế này, về được thức cái món mứt gừng và ăn chè nam của em cũng ngon lắm. Anh ăn đi. Anh ăn đi. Có ngon không anh? Ăn món chè nam của Tử Tiêu làm anh thấy rất ngon. Em lại thích cái món mứt táo này hơn. Vì nó có một vị chua hơi nhẹ nhẹ của quả táo. Em ăn đi. Thời tiết xe lạnh, ăn món mứt này cũng ngon anh nhỉ? Đúng rồi em ạ. Đợt này em cũng làm nhiều mứt lắm. Hay là hôm nào em về thăm bác gái cho em gửi một ít mứt với chè lam này mang về biếu bác nhá. Vì em thấy trời lạnh như này mà ăn mứt gừng cũng ngon mà. Anh nghĩ trong thời gian này anh sẽ không về thăm mẹ nữa đâu em ạ. Có chuyện gì vậy anh? Anh bận công việc à? Không, công việc của anh thì anh cũng không bận. Nhưng mà hôm nay anh cũng có về thăm mẹ. Hai mẹ con cũng có một số tranh cãi với nhau. Vì Đợt tới này công ty nhà mình với lại công ty của chú Tuấn ấy cũng nhận được một cái dự án cũng rất là lớn. Cho nên là mẹ không đủ vốn để đầu tư vào cái dự án này. Mẹ lại phải bán đi một số cổ phần của công ty để đầu tư vào cái dự án này con ạ. thế mẹ đã kiểm tra chắc chắn cái dự án này chưa? Mẹ cũng đã kiểm tra kỹ cái dự án này rồi, không có vấn đề gì đâu con ạ. Mà cái dự án này cũng rất là tốt mà. Thế mẹ đã bán bao nhiêu phần trăm cổ phần của công ty mình? Mẹ bán đi 55% cổ phần, tổng giá trị là 50 tỷ. Sao mẹ bán cổ phần của công ty nhà mình nhiều thế? Mà mẹ có đùa con không đấy? Chuyện này đâu có đùa được. Mà mẹ bán 55% cổ phần của công ty mà mẹ không nói chuyện cho con biết. Mẹ bán cổ phần của công ty đi để mẹ đầu tư vào làm ăn chứ. Mẹ có mang tiền đi đâu đâu mà con cứ phải dối lên như vậy. Nhưng mà mẹ ơi, bây giờ mẹ bán 55% cổ phần của công ty nhà mình đi như vậy thì mẹ mất cái quyền điều hành của công ty chứ còn gì nữa. Mà con nghĩ là mẹ chỉ bán một phần nhỏ thôi chứ, sao mẹ bán cổ phần của công ty nhiều như vậy? Mẹ làm ăn trên thương trường nhiều như thế rồi, mẹ phải biết vấn đề này hơn con chứ. Nhưng mà anh ơi, cái dự án đấy em với chú Tuấn kiểm tra rất là kỹ rồi. Nếu như mình mà ký hợp đồng được ấy, thì sau này lợi nhuận nó mang lại rất là nhiều anh ạ. Lợi nhuận thì con không biết là được đến đâu, nhưng mà mẹ bán số cổ phần của công ty nhiều như thế này, con nghĩ là mẹ sẽ mất trắng công ty đấy. Vớ vẩn, hợp đồng mẹ còn chưa ký đây này. Thế con muốn mẹ làm ăn thua lỗ à?
Còn về đây không phải là chủ hiểu mẹ, nhưng mà mẹ có biết không, mẹ bán nhiều cổ phần của công ty như vậy thì có thể là mất trắng công ty đấy. Mẹ đầu tư mạo hiểm như thế còn nghĩ là quá mạo hiểm đấy mẹ. Về việc công ty thì em cũng không biết lắm. Thế nhưng mà em thấy mẹ anh là một người phụ nữ kinh doanh từ rất lâu rồi. Cả ba người cũng có rất nhiều kinh nghiệm. Có khi là đợt này bán cổ phần công ty đi để đầu tư vào dự án thì bác cũng tính toán cả rồi. Liệu anh có lo lắng quá không? Cái việc mà mẹ anh bán số cổ phần của công ty đi đầu tư vào dự án ấy thì anh nghĩ cũng là tốt đấy em ạ. Nhưng mẹ anh không nên bán số cổ phần của công ty nhiều như vậy. Bây giờ mà mẹ anh bán quá nửa cổ phần của công ty như vậy thì cái quyền điều hành của công ty mẹ anh cũng không còn nữa, và cũng có khả năng cao là mình sẽ mất công ty đấy em ạ. Điều này nghiêm trọng thế cơ à anh? Đúng rồi em ạ. Bây giờ cái người ta mua cổ phần của công ty mình, người ta có quá nửa cái số cổ phần của công ty của chúng ta, thì họ có thể điều hành mình đi làm bất cứ ở việc nào ở trong công ty, và mẹ anh cũng không còn quyền điều hành của công ty đấy nữa. Thì có nghĩa là cái người mua cổ phần đó người ta sẽ lên làm giám đốc á? Người ta sẽ lên làm giám đốc. Hiện tại thì họ vẫn để cho mẹ anh làm giám đốc, nhưng không biết sau này thế nào nữa Từ Tiêu ạ. Như thế thì khác gì giao công ty cho người khác. Thì bây giờ người khác người ta sẽ có cổ phần nhiều hơn thì người ta sẽ quản lý công ty thôi. Thế bây giờ có còn cách nào khác để lấy lại số cổ phần đó không anh? Không còn cách nào nữa đâu Từ Tiêu ạ. Bởi vì mẹ anh đã làm giấy tờ để sang tên số cổ phần đó rồi, và mẹ anh cũng đã nhận đủ cái số tiền mà bán cổ phần đó rồi Từ Tiêu ạ. Thế bây giờ anh có thể tìm gặp lại cái người mà mua cổ phần của mẹ anh, xong rồi nói chuyện với họ xem họ có bán lại cho mình không? Bây giờ thì anh cũng không làm việc tại công ty, mà mẹ anh đã quyết tâm bán cái số cổ phần đó, thì anh có đến gặp họ thì cũng không mua lại được cái số cổ phần đó đâu em ạ. Với lại mẹ anh cũng đã không cho anh can thiệp vào cái việc của công ty nữa rồi. Như vậy cũng khó nhỉ? Nhưng mà thôi Từ Kiêu ạ, bây giờ anh sẽ không quan tâm đến việc công ty của mẹ nữa đâu. Bởi vì anh cũng đã nói chuyện với mẹ rất nhiều lần rồi, nhưng mẹ không nghe anh, và mẹ còn không cho anh can thiệp vào việc công ty nữa đâu. Nên anh nghĩ bây giờ anh sẽ quan tâm đến việc thành lập công ty cái riêng của mình. Thôi, cứ để công ty đó cho mẹ quản lý em ạ. Với lại em thấy công ty đó là do bác thành lập lên, hoạt động đến như bây giờ là cũng là rất tuyệt vời rồi. Khả năng là những cái dự án và những cái tính toán của bác cũng xem kỹ hết rồi anh ạ. Anh cũng mong là như vậy. Chắc là anh cũng lo lắng quá thôi. Mà cái mứt này của em cũng khô rồi đấy. Để anh cho vào bình giúp em nhé. Vâng. Đây, anh cho vào cái bát thủy tinh một chút tí. Vừa mà ngọt luôn. Ngọt này mình hấp dẫn quá nhỉ anh nhỉ?